Máy tính là thứ không thể thiếu trong cuộc sống hiện đại, bạn biết sử dụng chúng không? Chắc chắn rồi, nó là một cuộc cách mạng, ai cũng đã biết tầm quan trọng như thế nào. Nhưng nó còn rất nhiều điều thú vị có thể làm bạn bất ngờ đấy. Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu những sự thật thú vị về những chiếc máy tính. 1. Lịch sử của máy tính. Charlie Babbage vào năm 1833 đã phát minh ra tất cả các bộ phận ngày nay được sử dụng cho máy tính hiện đại. Nhưng chiếc máy tính hiện đại đầu tiên được phát minh tận 120 năm sau đó. Z1 là máy tính kỹ thuật số hoạt động hoàn chỉnh đầu tiên được phát triển bởi Conrad Zuse vào năm 1936. Năm 1939, ông đã tạo ra Z2 với tư cách là máy tính cơ điện đầu tiên trên thế giới. Trong khi Charlie Babbage được coi là cha đẻ của máy tính, Zuse có thể được coi là người phát minh ra máy tính hiện đại. 2. Chiếc máy tính điện tử đầu tiên nặng đến 27 tấn và chiếm diện tích đến 167 m2. Ngày 15 tháng 2 năm 1946, ENIAC, viết tắt của Electronic Numerical Integrator and Computer, được giới thiệu tại trường đại học Pennsylvania, là chiếc máy tính điện tử đầu tiên có thể được tái lập trình để thực hiện các nhiệm vụ khác nhau trong nhiều lĩnh vực. Cỗ máy này bắt đầu được phát triển cho quân đội Mỹ vào năm 1943 bởi đội ngũ đông đảo các nhà khoa học tới từ Đại học Pennsylvania và được báo chí thời bấy giờ gọi là bộ óc vĩ đại. Các thông số kỹ thuật của ENIAC cũng rất ấn tượng ở thời kỳ đó. Nó có 17.468 ống chân không, 70.000 điện trở, 1.500 dơ le, 10.000 tụ điện và 5 triệu mối nối hàn được thực hiện hoàn toàn bằng tay. Máy có khối lượng 27 tấn, chiếm diện tích mặt sàn 167 m2, sức mạnh xử lý 385 phép nhân mỗi giây và mức tiêu thụ điện tới 150 kW. Kinh thật. 3. Những ổ cứng đầu tiên thậm chí còn lớn hơn cả một chiếc tủ lạnh thương mại. Vào năm 1956, IBM trình làng chiếc ổ cứng lưu trữ cho máy tính đầu tiên trên thế giới. Chiếc ổ cứng lưu trữ này có kích thước lớn hơn một cái tủ lạnh và nặng hơn 1 tấn. Ổ cứng đầu tiên trên thế giới này tuy có kích thước lớn nhưng chỉ có khả năng lưu trữ 5 MB dữ liệu. Ở thời điểm đó, đây đã là một kỳ tích đáng kinh ngạc. Còn bây giờ là 1 terabit hay nhiều hơn nữa, nó chỉ nhỏ bằng cái móng tay. Vị trí 1 terabit nó gấp khoảng 200.000 lần cái ổ cứng đầu tiên, có nghĩa là 200.000 cái máy giặt. Ôi mẹ ơi! 4. Trong khi máy tính đầu tiên ra đời từ năm 1946 thì mãi 18 năm sau, tiến sĩ Doug Engelbart người Mỹ mới đưa ra phát minh con chuột đầu tiên của mình. Vào năm 1963, nó bây giờ là một trong những thứ cần thiết nhất cho máy tính. Trước sự ngạc nhiên của mọi người, phần thân hoặc phần đế được làm bằng gỗ với bánh xe kim loại hỗ trợ lăn qua lại. Nó có một sợi dây nối với máy tính, được hiểu là đuôi của một con chuột. Do đó, nó được gọi là chuột cho máy tính. 5. Bàn phím QWERTY được phát triển bởi Christopher Latham Soles cho máy đánh chữ Remington No. 1 vào năm 1874, trở thành một tiêu chuẩn cho các thiết bị nhập liệu và máy tính. Nó được sử dụng cho tới ngày nay. 6. Một người bình thường chớp mắt 20 lần một phút, nhưng khi sử dụng máy tính, họ chỉ chớp 7 lần một phút. Đây cũng là lý do dùng máy tính bạn nhanh bị mỏi mắt hơn, không chỉ do cường độ ánh sáng của màn hình đâu mà do mắt bạn sẽ nghỉ ngơi ít, hoạt động và tập trung nhiều hơn nên nó nhanh bị mệt và khô hơn. Nhớ xem xong video này thì cho mắt mình nghỉ một chút đi nhé. 7. Có bao nhiêu máy tính trên thế giới? Tính đến tháng 10 năm 2014, đã có gần 2 tỷ máy tính cá nhân được sử dụng trên toàn thế giới. Một con số khủng khiếp, thế giới hiện đang có hơn 7 tỷ người. Tôi đoán bây giờ máy tính chắc cũng gần 3 tỷ, vậy vị chi là cứ hơn 2 người là có một cái máy tính được sử dụng. 8. Có trên 5.000 con virus máy tính được tung ra sau mỗi tháng. Và 70% tác giả của các loại virus có hợp đồng làm cho các tổ chức tội phạm. 5.000 là con số thống kê trung bình, mỗi virus có cách thức và khả năng khác nhau. Và tất nhiên khả năng mạnh nhất của chúng là phá hoại hệ thống, dữ liệu, ăn cắp thông tin vân và mây mây. Thế giới mỗi năm thiệt hại từ hàng tỷ tới nhiều tỷ đô vì mấy con virus máy tính mà bản chất chỉ là ít dòng lập trình của các lập trình viên xấu tính được thiết kế ra để xâm nhập máy tính và tự động nhân bản lây lan ra ít thì trên máy của bạn, rộng hơn thì sang các máy nối cùng mạng LAN và thậm chí Internet. Nhiều virus chỉ được tạo ra để vui đùa hay là thử thách bản thân, không có tính hay ý định gây thiệt hại cho ai cả. Nhưng hầu hết chúng đều được tạo ra có mục đích cụ thể, thậm chí là phá hoại nền kinh tế của một tổ chức, quốc gia hay thế giới, nhất là Internet. 9. Virus máy tính nguy hiểm nhất. Cho tới nay thì I Love You vẫn là virus kinh khủng nhất của ngành máy tính. Nó được cho là đã tiếp cận trên 50 triệu nạn nhân trong vòng 10 ngày. Đây là worm máy tính được lan truyền thông qua email với chủ đề I Love You và đi kèm với file Love Letter for You, TXT, VBS. Sau khi mở file này, nó sẽ tự gửi cho mọi người trong sổ địa chỉ Outlook, khiến nó thành một trong những virus lây lan nhanh nhất vào thời điểm đó. Khó giải quyết hơn là khả năng ghi đè lên các file của nó. Nếu không thực hiện sao lưu, bạn sẽ phải nói lời tạm biệt với các file JPEG và file âm thanh. Ngoài ra nó còn có thể ghi đè lên các file CSS,
HTA. Không những vậy, nó còn lấy thông tin cá nhân, đặc biệt là mật khẩu người dùng và gửi tới email của người tạo ra virus. Việc loại bỏ nó cực kỳ khó khăn do lúc đó chưa có phần mềm diệt virus hiệu quả. Còn con I Love You này vì quá yêu bạn nên tự nhân bản và ẩn thân vào mọi ngõ ngách trên ổ cứng cực kỳ khó tìm ra. Người ta ước tính chi phí để loại bỏ virus này lên đến 15 tỷ đô la Mỹ. Con số thật vô cùng khủng khiếp và bạn nên nhớ đó là năm 2000, nếu tính theo tỷ giá hiện tại thì nó còn nhiều hơn nữa. Vì vậy đừng bao giờ click vào email lạ hay một link trôi nổi không rõ nguồn gốc được gửi tới bạn nhé. 10. Chỉ có 10% tiền tệ trên thế giới tồn tại ở dạng vật chất, số còn lại được lưu trữ trên máy tính. Không tính lưu trữ các loại kim loại, đá quý hiếm như ruby, kim cương. Đặc biệt có giá trị quy đổi về tiền như vàng. Trên thực tế tất tần tật các loại tiền giấy, tiền xu, tiền polymer hàng ngày mà 7 tỷ người trên trái đất bao gồm cả các ngân hàng với những kho trữ tiền khổng lồ sử dụng chỉ chiếm từ 8 đến 10% giá trị tiền tệ của cả thế giới. Khoảng 90% lượng tiền còn lại đều được lưu trữ trên các server của các ngân hàng, tổ chức tài chính. Ngày nay thực tế bạn có thể thấy tiền tệ của chính chúng ta chỉ là những con số khi bạn đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của mình. Chính vì vậy việc bảo mật số cho những hệ thống này vô cùng quan trọng và phải liên tục được cập nhật cũng như backup dữ liệu cực kỳ cẩn thận. Chỉ cần một chút lỗi thôi thì vô số tiền sẽ biến mất và cầu trời là nó đừng bao giờ xảy ra. Khi mà giờ đây mọi giao dịch đều qua online thì việc bảo mật là cực kỳ quan trọng. Trên đây là 10 sự thật thú vị xung quanh chiếc máy tính, qua đó cho thấy tầm quan trọng của nó. Hãy đăng ký kênh để biết thêm nhiều thông tin thú vị và đừng quên cho mình một like khi thấy video hữu ích nhé.